thuê sân nào có đi nước này. Ui ôi. Ui ôi. Ui. Thuê sân nào có đi nước này. Ui ôi. Ui ôi. Ui. Ui sợ quá trời ơi. Ui ôi thoát hết tim. Từ từ xuống xem giúp họ được cái gì không. Ngủ rồi. Ôi. Sợ quá. Ui ôi. Từ từ ra xem giúp họ cái gì giúp.